Số lượng các khu vực pháp lý cấm tiền điện tử đã tăng gấp đôi kể từ năm 2018. Estonia làm rõ tin đồn về một lệnh cấm tiền điện tử. Ngân hàng Jamaica đã hoàn thành thử nghiệm CBDC. VinFast sẽ áp dụng công nghệ blockchain vào trải nghiệm đặt hàng. Mời các bạn cùng đến với bản tin chuyển động crypto của CryptoLeaks VN. Mặc dù năm 2021 là một năm khá tốt đẹp đối với ngành công nghiệp tiền điện tử về hiệu suất thị trường, nhưng số lượng các khu vực pháp lý cấm tiền điện tử đã tăng gấp đôi kể từ năm 2018. Một báo cáo của Thư viện Quốc hội Hoa Kỳ LOC nêu chi tiết về 9 khu vực pháp lý hiện đã áp dụng lệnh cấm tuyệt đối đối với tiền điện tử và 42 khu vực có lệnh cấm ngầm. Con số này đã tăng lần lượt từ 8 và 15 vào năm 2018 khi báo cáo được công bố lần đầu tiên. 9 khu vực pháp lý mới có lệnh cấm tuyệt đối bao gồm Ai Cập, Iraq, Qatar, Oman, Morocco, Algeria, Tunisia, Bangladesh và Trung Quốc. Trong đó, lệnh cấm tiền điện tử của Trung Quốc nhận được sự quan tâm nhiều nhất vào năm 2021. Ngoài 51 khu vực pháp lý có lệnh cấm tiền điện tử, 103 khu vực đã áp dụng luật chống rửa tiền AML và chống tài trợ cho khủng bố CFT. Con số này tăng gấp 3 lần so với 33 khu vực pháp lý có luật như vậy vào năm 2018. Theo một báo cáo gần đây từ WeWealth, các khách hàng tư nhân của Banca Generali sẽ có thể mua và bán Bitcoin thông qua ứng dụng của ngân hàng. Ngân hàng sẽ tích hợp nền tảng Conio Inc vào hệ thống home banking của mình, cho phép người dùng tham gia vào giao dịch tiền điện tử mà không cần rời khỏi cơ sở hạ tầng trực tuyến của ngân hàng. Ngân hàng đã mua 14 triệu đô la cổ phần của Conio vào tháng 12 năm 2020 và kể từ đó đã cung cấp cho người dùng quyền lưu ký Bitcoin. Quá trình tích hợp Conio sẽ sớm hoàn tất vào năm 2022. Việc bổ sung thêm Bitcoin là một phần trong kế hoạch lớn hơn của ngân hàng nhằm cung cấp cho khách hàng của họ các dịch vụ mới và sáng tạo thông qua hệ thống đa chữ ký đảm bảo an toàn cho Bitcoin của khách hàng và khả năng khôi phục ví trong một số trường hợp nhất định. Đây sẽ là một điểm mạnh khiến Banca trở nên khác biệt so với phần còn lại của thị trường. Phiên bản thử nghiệm eCNY, ví điện thoại di động cho đồng nhân dân tệ kỹ thuật số của Trung Quốc, đã xuất hiện trực tuyến trên các cửa hàng ứng dụng iOS và Android ở Trung Quốc. Người dùng cá nhân ở Trung Quốc hiện có thể tải xuống phiên bản của ứng dụng để thử mở và quản lý ví cá nhân, cũng như dịch vụ lưu thông và trao đổi eCNY. Nhà phát triển của ứng dụng eCNY chính là Viện Nghiên cứu Tiền tệ Kỹ thuật số của Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc, một chi nhánh của Ngân hàng Trung ương Trung Quốc. Hiện ví đã có thể tải xuống cho người dùng trải nghiệm thực tế tại 11 điểm: Thâm Quyến, Tô Châu, Tây An, Thành Đô, Thượng Hải, Hải Nam, Trường Sa, Thanh Đảo, Đại Liên và khu vực Thế vận hội mùa đông. Bộ Tài chính Estonia đã đưa ra thông báo làm rõ chính thức về dự thảo luật được đệ trình gần đây, làm dấy lên tin đồn về một lệnh cấm có thể xảy ra đối với tiền điện tử. Theo lời bác bỏ, dự luật đã được soạn thảo và đệ trình nhằm thắt chặt việc cấp phép cho các nhà cung cấp dịch vụ tiền điện tử hiện tại và sẽ không ảnh hưởng đến các cá nhân sở hữu và giao dịch tiền điện tử. Điều này có nghĩa là luật pháp không có bất kỳ biện pháp nào để cấm khách hàng sở hữu và giao dịch tài sản số, cũng như không yêu cầu khách hàng chia sẻ khóa cá nhân của họ với ví dưới bất kỳ hình thức nào. Nhà kinh tế học nổi tiếng Paul Krugman đã tuyên bố rằng tiền điện tử lớn nhất thế giới hầu như không có mục đích sử dụng hợp pháp nào trong một chủ đề Twitter gần đây. Krugman tin rằng tiền tệ fiat sẽ xuống địa ngục khi phát sinh một loạt các vấn đề chính trị và xã hội khác và chúng sẽ không thể giải quyết bằng tiền điện tử. Khẳng định của ông như một cách đáp trả lại khuyến nghị của tỷ phú người Hungary Thomas Peterfy nên giữ tối đa 3% tài sản cá nhân bằng tiền điện tử để đề phòng trường hợp tiền fiat sụp đổ. Những người ủng hộ tiền điện tử lập luận rằng quan điểm của Krugman quá hoang đường vì anh ta bỏ qua những phát triển công nghệ gần đây trong cộng đồng Bitcoin. Ngân hàng Jamaica POG đã hoàn thành thành công tiền tệ kỹ thuật số của Ngân hàng Trung ương CBDC nhằm mục tiêu triển khai toàn quốc vào quý đầu tiên của năm 2022. Dịch vụ thông tin Jamaica đưa tin, sau khi tiến hành thử nghiệm nguyên mẫu CBDC ban đầu vào tháng 3 năm 2021, Ngân hàng Trung ương của Jamaica đã hoàn thành đợt thử nghiệm kéo dài 8 tháng vào thứ 6 tuần trước. Là một phần của quá trình thử nghiệm, POG đã huy động được 230 triệu đô la Jamaica GMD, tương đương 1,5 triệu đô la trị giá từ CBDC để phát hành cho các tổ chức nhận tiền gửi và các nhà cung cấp dịch vụ thanh toán được ủy quyền vào ngày 9 tháng 8 năm 2021. Ngân hàng Thương mại Quốc gia NCB sẽ là nhà cung cấp phí đầu tiên trong chương trình thí điểm CBDC của Jamaica. Khách hàng có thể thực hiện các giao dịch trực tiếp, giao dịch tiền mặt tại một sự kiện do NBC tài trợ vào tháng 12 năm 2021. Linh Zhao,
một tổ chức tự trị phi tập trung đã tiến một bước gần hơn đến việc Mustangul huy động vốn từ việc bán bộ sưu tập mã thông báo không thể thay thế đầu tiên của mình, huy động được 10,5 triệu đô la để tài trợ cho các hoạt động dự án. Mike Dukas, trưởng dự án cho biết sẽ phải huy động thêm vốn để mua Mustangul thực tế. Trước Linh Zhao, Chatter Zhao, một nhóm đam mê tiền điện tử, cũng đã huy động được hơn 40 triệu đô la ETH để mua bản sao gốc của Hiến pháp Hoa Kỳ vào tháng 11. Mặc dù nỗ lực của Hiến pháp Zhao cuối cùng cũng đã thất bại, nhưng mã thông báo People của nó vẫn tồn tại với mức vốn hóa thị trường là 600 triệu đô la, mang lại cho các nhà đầu tư ban đầu một số khoản lợi nhuận nghiêm trọng và tạo ra các nỗ lực quay vòng với hy vọng học hỏi từ những sai lầm của nó. Công nghệ blockchain đang cho thấy tiềm năng và sức mạnh to lớn của nó. VinFast, một công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực ô tô với sự hậu thuẫn của tập đoàn Vingroup, đã công bố sẽ nhận đặt hàng trước các mẫu xe điện VF i35 và VF i36 từ ngày 5 tháng 1. Cùng với việc nhận đặt hàng trước, VinFast sẽ ứng dụng công nghệ blockchain vào trải nghiệm đặt hàng, xác nhận quyền sở hữu cho người dùng. Cổng nhận đặt hàng trước sẽ được mở đồng thời tại Mỹ và Việt Nam từ 5 giờ chiều ngày 5 tháng 1 giờ Mỹ, tức 8 giờ sáng ngày 6 tháng 1 theo giờ Việt Nam, tại sự kiện VinFast Global EV Day trong triển lãm CES 2022. Với việc ứng dụng công nghệ blockchain, khách hàng sẽ nhận được thẻ chứng nhận VinFast NFT nhằm đảm bảo khách hàng xác thực quyền lợi ưu tiên, đồng thời mở ra nhiều cơ hội dịch vụ trong tương lai. Trước mắt, VinFast mới ứng dụng blockchain tại Mỹ và đang nghiên cứu để sớm ứng dụng công nghệ trên cho các thị trường khác. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Onbit Venture, CoinQ Venture và nhiều VC khác đã đồng loạt đăng đàn tố cáo dự án Legend of Metaverse LML có dấu hiệu của scam. Cụ thể, các VC kể trên không hề có bất kỳ mối quan hệ đối tác nào với phía LML. Tuy nhiên, dự án này lại ngang nhiên đăng thông tin hợp tác với hàng loạt các quỹ lớn nhằm thu hút sự quan tâm và tọa độ tin cậy cho các nhà đầu tư. Mạng Solana được cho là đã đi xuống một lần nữa và ngừng hoạt động vài giờ vào sáng nay sau một đợt tấn công DDoS. SOL đã đạt mức cao nhất mọi thời đại mới là 260 đô vào tháng 11 năm nay và hiện đang giảm 35% so với mức cao nhất. Đồng Oncoin này hiện đang giao dịch ở mức 167 đô la với mức giảm 3% trong 24 giờ qua. Xu hướng giảm giá hiện tại của Solana là kết quả của toàn bộ thị trường giảm giá và cuộc tấn công DDoS dường như có ít tác động cho đến thời điểm hiện tại. Cựu đệ nhất phu nhân Mỹ Melania Trump đã gây xôn xao trên Twitter sau khi kỷ niệm 13 năm hình thành khối Genesis Bitcoin trong một tweet Block Zero được khai thác bởi người sáng tạo Bitcoin Satoshi Nakamoto vào ngày 3 tháng 1 năm 2009. Lễ kỷ niệm của nó đã được tổ chức rộng rãi bởi nhiều thành viên nổi bật của cộng đồng, bao gồm cả cựu giám đốc điều hành Twitter Jack Dorsey. Dòng tweet của Melania Trump cũng đề cập rằng vốn hóa thị trường của tiền điện tử lớn nhất thế giới vượt quá 1.000 tỷ đô la, mặc dù đồng tiền hàng đầu hiện có giá trị 872 tỷ đô la. Câu lạc bộ du thuyền Bored Ape Bay Sea, một bộ sưu tập các mã thông báo không thể thay thế NFT nổi tiếng, hiện đã tạo ra tổng doanh số hơn 1 tỷ đô la. Theo trang dữ liệu CryptoSlam, doanh số bán hàng cộng dồn cho bộ sưu tập 10.000 chiếc hiện đạt khoảng 1,03 tỷ USD. Thị trường tiền số chiều nay vẫn tiếp tục điều chỉnh. Vốn hóa toàn cầu vào lúc 17 giờ là 2,35 nghìn tỷ đô la, giảm gần 1% so với cùng giờ ngày hôm qua. Bitcoin đang ở mức 46.610 đô la, giảm 0,7%. Ethereum trao đổi tại 3.778 đô la, điều chỉnh nhẹ gần 1%. Binance Coin 512 đô la. Các bạn hãy like, share và đăng ký kênh để ủng hộ CryptoLeague VN. Chúng tôi xin cảm ơn sự đồng hành của nhà tài trợ CRVN Capital và quý khán giả. CryptoLeague VN xin chào và hẹn gặp lại.